Bài thơ Chơi bán hàng, tác giả Nguyễn Văn Thắng. Chơi bán hàng. Bé Hương và bé Thảo rủ nhau chơi bán hàng. Hương có củ khoai lang, nào Thảo mua đi nhé. Thảo cười như nắc nẻ, nhặt một chiếc lá rơi. Tớ trả đủ tiền rồi, được mang về nhà chứ. Rồi Thảo bẻ hai nửa, mời người bán ăn chung. Vị bùi khoai đất bãi, thơm ngọt ngào chiều đông. Bài thơ đến đây là hết rồi. Các bé cùng đọc lại bài thơ với cô một lần nữa nhé. Bài thơ Chơi bán hàng, tác giả Nguyễn Văn Thắng. Chơi bán hàng. Bé Hương và bé Thảo rủ nhau chơi bán hàng. Hương có củ khoai lang, nào Thảo mua đi nhé. Thảo cười như nắc nẻ, nhặt một chiếc lá rơi. Tớ trả đủ tiền rồi, được mang về nhà chứ. Rồi Thảo bẻ hai nửa, mời người bán ăn chung. Vị bùi khoai đất bãi, thơm ngọt ngào chiều đông. Bài thơ đến đây là hết rồi. Các bé hãy like và đăng ký kênh của cô để xem nhiều video hay hơn nữa nhé.